này trung thu mình về ước là nhiều áo ngực su bông mút ép, rất là dễ thương luôn nè mấy bạn. Có màu xanh đen, màu canh đất, màu xám, mã này nó lên nó sáng da lắm, màu đỏ cực hot, cực xinh lung linh, màu xanh da trời thế này. Đây là cái áo màu xám nè, rất là dễ thương, ở trong là màu xám nè ha. Đó mấy bạn xem nè, mút mút nâng đẩy ngực mút dừa nha, đây là mút ép có rộng nha mấy bạn, màu canh đất nè, đó ở trong cái mút ha, màu xám, màu xanh, xanh đậm nè, xanh đen, đây là xanh da trời, ở trong nó là xanh da trời nha. Màu đỏ này rất là hot luôn, đỏ đô rất là bắt mắt, có đủ size hết nha mấy bạn.